Assassin's Creed có hai nhân vật chính có thể giúp tựa game thành công và cũng có thể khiến nó thất bại. Assassin's Creed dự kiến sẽ có hai nhân vật chính, nhưng với cái tựa game AC vẫn đang thử nghiệm khía cạnh này, nó cần phải cẩn thận. Thương hiệu Assassin's Creed đã có hai giai đoạn riêng biệt trong vòng đời của nó, với giai đoạn đầu tiên là loạt trò chơi phiêu lưu hành động ra mắt hàng năm và giai đoạn thứ hai là loạt game nhập vai hành động thế giới mở gần đây. Mặc dù cả hai giai đoạn đều rất khác nhau đối với những người hâm mộ lâu năm của loạt game Assassin's Creed, nhưng chúng vẫn có một số điểm tương đồng lớn khi nói đến bối cảnh chung, chủ đề, câu chuyện và một số cơ chế gameplay cốt lõi. Trong khi Ubisoft hiện đang cố gắng đa dạng hóa thương hiệu Assassin's Creed hơn nữa, những tựa game lớn như Assassin's Creed Red vẫn sẽ kế thừa rất nhiều các đặc điểm cơ bản của series. Assassin's Creed Red cuối cùng cũng sẽ mang đến cho các game thủ đã luôn khao khát về bối cảnh Nhật Bản trong series. Đây sẽ là game nhập vai hành động thế giới mở chính tiếp theo trong nhượng quyền thương mại, theo sát bước chân của Origins, ODG và Valhalla. Mặc dù hiện tại có rất ít thông tin được xác nhận về trò chơi cho các game thủ nhưng đã có thông tin rò rỉ rằng Assassin's Creed Red sẽ cho phép người chơi điều khiển hai nhân vật chính, một điều mà series đã có từ tựa game AC thế giới. Mở đầu tiên nhưng cũng gây ra nhiều tranh cãi. Đã từ lâu thương hiệu Assassin's Creed tập trung mỗi phần của nó vào một nhân vật chính cụ thể, mang đến cho game thủ một số nhân vật trò chơi điện tử được yêu thích nhất mọi thời đại trong quá trình này. Altair, Ezio, Edward, Arnor và thậm chí cả Connor trong những năm gần đây đều được tôn vinh là một số nhân vật hấp dẫn nhất của series, với mỗi trò chơi của họ chỉ đặt họ làm tâm điểm, tập trung vào từng điểm cốt truyện, tình tiết hành động và nhân vật phụ xung quanh họ. Nhưng với việc phát hành Assassin's Creed Syndicate vào năm 2015, tất cả đã thay đổi. Lần đầu tiên trong lịch sử series, ngoại trừ các phiên bản game hiện đại như Desmond, tựa game Assassin's Creed Syndicate đã cho phép người chơi điều khiển hai nhân vật chính, và điều tương tự cũng sẽ đến với Assassin's Creed Red, được gọi là cặp song sinh Rhea. Jacob và Evie trong game có phong thái rất khác biệt nhưng họ không phải là nhân vật chính được game thủ đón nhận nhiều nhất trong loạt game. Trong khi bản chất điềm tĩnh và tập trung vào khả năng lén lút của Evie khiến cô trở thành nhân vật chính trung tâm vững chắc của Syndicate, cách tiếp cận của Jacob trong cả cốt truyện và chiến đấu có phần liều lĩnh hơn, cũng như anh chàng không được nhiều người hâm mộ hài lòng. Tuy nhiên rất may là ngoài các nhiệm vụ cốt truyện, Syndicate cho phép người chơi chọn người mà họ điều khiển trong quá trình khám phá thế giới mở và một phần các nhiệm vụ phụ, cho phép game thủ chọn phong cách chơi và nhân vật mà bản thân ưa thích. Mặc dù Assassin's Creed Origins chỉ tập trung vào một nhân vật chính, nhưng Assassin's Creed ODG đã tiếp tục mang lại khái niệm hai nhân vật chính này, theo một cách rất khác với Syndicate. Trong khi Syndicate hoán đổi nhân vật chính thường xuyên trong suốt chiến dịch cốt truyện, ODG yêu cầu người chơi chọn nhân vật chính ngay từ đầu, thiết lập một câu chuyện chắc chắn cho cả hai nhân vật từ thời điểm đó trở đi, khiến nhân vật không được chọn trở thành nhân vật phản diện. Assassin's Creed Valhalla cũng cho người chơi lựa chọn, mặc dù nó chỉ ảnh hưởng đến giới tính của nhân vật, trái ngược với việc cho người chơi điều khiển một người hoàn toàn khác. Cả hai lựa chọn nhân vật chính của ODG và Valhalla đều gây ra tranh cãi một chút khi ra mắt. Theo một số tin đồn gần đây từ hồi tháng 2 và tháng 3 năm nay, Assassin's Creed Red có thể có hai nhân vật chính riêng biệt, một là Shinobi và một là Samurai. Từ những chi tiết được đưa ra trong rò rỉ, có vẻ như việc AC Red đi theo bước chân của Syndicate sẽ hợp lý hơn ODG hay Valhalla, vì hai nhân vật chính được cho là có xuất thân và kỹ năng rất khác nhau. Thay vì chỉ xuất hiện như một sự lựa chọn khi bắt đầu trò chơi, Assassin's Creed Red nên để những nhân vật này cùng tồn tại trong trò chơi, cho phép người chơi trao đổi giữa họ trong suốt câu chuyện và khám phá. Tuy nhiên, nó cũng cần đảm bảo rằng cả hai nhân vật này đều thực sự khác biệt và hấp dẫn, điều mà một game nhập vai thế giới mở rộng lớn khó có thể đạt được chỉ với một nhân vật chính chứ chưa nói đến hai.